Vâng, xin kính chào quý bạn và các vị. Chúng ta lại trở lại với chương trình chứng khoán không ngắn. Vâng, vẫn như thường lệ, vẫn do công ty chứng khoán Ba Chi tổ chức. Gương mặt quen thuộc của chúng ta ngày hôm nay, khách mời ngày hôm nay, anh chuyên gia Anh Đã Mở. Vâng, một tuần đã trôi qua, tôi biết được rằng là anh đã lùng sục tất cả các cái chi nhánh của PNJ để tìm cho mình một cái mẫu trang sức ưng ý. Vậy anh đã quyết định mua gì giọng vợ tương lai của anh từ PNJ ạ? Thực ra thì tôi mua chính cổ phiếu PNJ để sau này làm quà cưới cho vợ tôi đó. Vâng, đúng là góc nhìn của chuyên gia. Tôi trong đầu đang nghĩ tới nhẫn hay là vàng hay là dây chuyền, nhưng anh mua cổ phiếu. Vâng, nhưng mà chuyên gia chúng ta mà, nếu như các bạn đã hiểu thì mua cổ phiếu là mình thích sở hữu công ty đó, bạn sở hữu ít hay nhiều mà thôi ạ. Vâng, nếu như các bạn đã theo dõi trong tập 1, chúng ta đã nói về PNJ, một doanh nghiệp vàng bạc đá quý rất nổi tiếng, có độ phủ gần như là cả nước. Tuy nhiên, không phải bỗng nhiên mà PNJ trở thành một doanh nghiệp như ngày hôm nay. Chúng tôi thay mặt cho các bạn khán giả rất muốn thắc mắc gửi đến anh chuyên gia rằng không biết là ai là người đã lãnh đạo và đưa công ty được đến những thành tựu như ngày hôm nay. Người mà đứng đằng sau thành công của PNJ là bà Cao Thị Ngọc Dung. Bà Dung người tham gia sáng lập công ty từ những năm đầu, từ năm 1988, tức là hơn 30 năm trước. Và công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận đã phát triển qua một chặng đường rất là dài, có dấu ấn rất là rõ rệt của bà Dung ở đấy. Vâng, vậy là chương trình ngày hôm nay chúng ta đang nói về một nữ tướng. Chúng ta có thể thấy rằng là không hiếm các nữ tướng trên thị trường chứng khoán. Tuy nhiên, ai cũng rất giỏi giang. Và hôm nay chúng ta có một cơ hội tìm hiểu về lịch sử của một lãnh đạo cũng rất giỏi giang như vậy. Anh có thể chia sẻ một vài thành tựu mang tính cột mốc trong cả chuỗi quá trình mà bà Dung đã lãnh đạo công ty PNJ không ạ? Tôi đánh giá là bà Dung là một người có tầm nhìn rất là xa. Từ những cái năm đầu tiên khi Việt Nam bắt đầu tham gia hội nhập một cửa với thế giới thôi, từ năm 95 mà bà đã thuê cho chuyên gia nước ngoài từ Hội đồng vàng thế giới về để tư vấn cái định hướng các sản phẩm trang sức cho PNJ, mang đến một cái sự rất là chuyên nghiệp và hướng ra cái góc nhìn của thế giới. Đó là chưa kể sang đến năm 2006, bà đã bắt đầu thuê giám đốc sáng tạo là công ty Richard Mille Associates về để phát triển thương hiệu nữ trang cao cấp cho PNJ, để định vị thương hiệu của PNJ ở một vị trí rất là cao trong cái làng trang sức Việt Nam. Đấy là về mặt chiến lược kinh doanh. Về mặt quản trị doanh nghiệp thì bà cũng là một người phát triển những cái hướng đi rất là mới, ưu tiên về công nghệ. Bà là coi như là một trong những doanh nghiệp đầu tiên áp dụng ERP vào quản trị doanh nghiệp, giúp cho PNJ họ tối ưu hóa lên được cái quản lý hàng tồn kho, quản lý hàng tại các cửa hàng của họ, và họ sử dụng cả AI để đánh giá hành vi tiêu dùng của khách hàng để giúp cho sản phẩm phù hợp với khách hàng nhất và tối ưu hóa nguồn vốn của họ. Vâng, trong quá trình mà hoạt động lâu năm như vậy, một lãnh đạo mà đi theo công ty từ những ngày đầu tiên, tôi nghĩ rằng là trong cả quá trình mà để công ty đạt được những thành công như bây giờ, bà Dung cũng phải để lại những cái thành tựu rất nổi bật, phải không ạ? Đúng như anh nói, ở trên thị trường chứng khoán Việt Nam thì dấu ấn của bà Dung và cái uy tín của bà rất là lớn. Bà là một trong 8 người phụ nữ giàu có nhất thị trường Việt Nam. Và năm 2016 thì bà còn được Forbes vinh danh làm trong top 50 doanh nhân nữ quyền lực nhất châu Á. Năm 2019 bà lại tiếp tục được vinh danh trong top 50 phụ nữ ảnh hưởng nhất Việt Nam. Bà còn được nhận giải thưởng thành tựu cống hiến trọn đời cho ngành kim hoàn của châu Á. Đó là toàn những cái giải thưởng rất là danh giá và ấn tượng. Vâng, một vị lãnh đạo đi theo công ty từ những ngày đầu tiên và đạt được rất nhiều những giải thưởng danh giá. Trong quá trình hoạt động đó thì ngoài các thành tựu cá nhân thì tổ chức PNJ có những cái thành tựu gì khác không ạ? Ngoài thành tựu cá nhân mà bà Dung đạt được thì PNJ họ cũng đạt được rất là nhiều thành tựu lớn. Họ đã rất nhiều lần được vinh danh là thương hiệu quốc gia, và những cái thành tựu mà trên trường quốc tế công nhận, như kiểu là năm 2019 họ được ghi nhận là nhà bán lẻ số 1 của ngành kim hoàn châu Á. Họ còn được đánh giá là một trong top 50 công ty tốt nhất trên sàn chứng khoán. Như hôm trước chúng ta đã chia sẻ là họ bắt đầu lên sàn từ năm 2009 cho đến năm ngoái là 2019 là tròn 10 năm. Tốc độ tăng trưởng của họ là rất là thần kỳ. Từ những ngày đầu khi mà họ bắt đầu với 20 nhân viên, bây giờ họ đã phát triển lên quy mô hơn 7.000 nhân viên. Và anh có biết là doanh thu của họ tăng trưởng như thế nào không ạ? Doanh thu của họ đã tăng trưởng từ 220 tỷ lên đến trên 17.000 tỷ. Đó là một con số tăng trưởng rất là ấn tượng. Vâng, từ hơn 200 tỷ đến hơn 17.000 tỷ. Thành công đó được thực hiện trong bao lâu ạ? Trong chỉ có 10 năm ấy. Vâng, một con số thần kỳ. Trong vòng 10 năm họ gấp, theo tính toán qua của tôi thì gần 80 lần về doanh thu. Đó là về phong cách lãnh đạo của công ty. Còn không biết là triết lý kinh doanh của bà thì có điểm gì đặc biệt mà anh muốn chia sẻ với khán giả chúng ta ngày hôm nay không ạ? Tôi thấy bà Dung là một người có niềm tin rất là mạnh mẽ và bà có quyết tâm và đam mê để đưa trang sức Việt Nam lên bản đồ thế giới. Bà đã rất là kiên trì, tự đi nghiên cứu, tham gia các cái buổi triển lãm trang sức ở trên khắp châu Á, khắp thế giới, đến trực tiếp đến tận nơi để xem các nước khác họ làm như thế nào, tham quan các nhà máy của họ, đồng thời về học hỏi để làm là Việt Nam, và bà đầu tư rất là nhiều vào công nghệ hiện đại để phát triển cho PNJ có một
một câu nói của bà rất tâm đắc, đó là bất cứ cái thứ gì mà nước ngoài có thể sản xuất được thì chúng ta cũng có thể làm được. Và chính vì lý do đó bà đã tập trung vào nâng cao cái chất lượng sản phẩm, vươn lên tầm cỡ thế giới. Nếu như các bạn đã theo dõi ở tập 1, hiện tại P&J là thương hiệu đã xuất hiện ở 13 quốc gia và vùng lãnh thổ khác nhau. Vậy là bà chứng minh những gì thế giới làm được thì chúng ta sẽ làm được. Vâng, trong tập này chúng ta nói về một doanh nghiệp rất thú vị. Vậy tại sao chương trình Chứng khoán Không Ngán lại chọn mã này để giới thiệu đến tất cả quý khán giả? Các bạn đừng quên theo dõi tập 3, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào các chỉ số tài chính và các hiệu suất ở trên thị trường chứng khoán. Vì sao chúng ta lại nên chọn và quan tâm P&J? Vâng, xin cảm ơn anh chuyên gia. Anh có dự định hay có lời nhắn nhủ nào đến các bạn, đặc biệt là các bạn đang độc thân giống anh ở trên clip này không ạ? Chào các bạn.